Chào các bạn, mình là Emma và chào mừng các bạn đã quay trở lại với góc nhỏ Easy Vietnamese with Buddies hay EV, nơi mà chúng mình sẽ giúp đỡ các bạn trong quá trình chinh phục tiếng Việt. Ngày hôm nay, mình sẽ mang đến một chủ đề mà mình nghĩ là rất cần thiết trong giao tiếp hàng ngày, đó là về nói tránh. Như các bạn đã biết thì trong cuộc sống hàng ngày, nhiều khi chúng ta cần tránh nói trực tiếp về một việc gì đó mà sẽ chọn một cách nói khác đi để thể hiện sự lịch sự, tránh cảm giác thô tục, nặng nề và đau buồn. Lời nói của chúng ta đôi khi có thể khiến cho người đối diện cảm thấy khó chịu, không thoải mái và thậm chí là khiến họ buồn, nên mình nghĩ chúng ta luôn cần cẩn thận với lời nói của mình, đúng không các bạn? Và để nói về điều này, trong tiếng Việt chúng mình có câu: lời nói chẳng mất tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ giới thiệu với các bạn về một số cách nói tránh trong tiếng Việt ở hai trường hợp rất kinh điển. Và hãy cùng nhau bắt đầu luôn nhé. Trường hợp đầu tiên chính là nói về cái chết. Đây là một chuyện buồn nên ai cũng tránh nói đến nó trực tiếp, đúng không? Trong tiếng Anh, thường thì các bạn sẽ nói như thế nào nhỉ? Pass away, go to a better place, leave this world, meet one later. Thì trong tiếng Việt, mất, đi rồi, qua đời, từ trần, tử vong, không qua khỏi, hy sinh, thiệt mạng là một số từ thường được dùng. Khi phải thông báo về chuyện này với ai đó, các bạn có thể nói là bà D mất rồi hay bà D qua đời rồi. Từ từ trần thường được dùng cho các hoàn cảnh trang trọng như lễ tang và thông báo chính thức về lễ tang đó. Ví dụ, bà D đã từ trần vào hồi 4 giờ 13 phút sáng ngày 13 tháng 4. Chi tiết về lễ tang sẽ được thông báo sau. Cụm từ tử vong và không qua khỏi thường được dùng để nói về việc ai đó qua đời vì mắc một căn bệnh nào đó. Như trong tình hình đại dịch Covid-19, các bạn sẽ thấy cụm từ này xuất hiện trên báo, đài ở Việt Nam. Ví dụ, số ca tử vong vì mắc Covid-19 ngày hôm nay đã giảm mạnh. Ngoài ra, cụm từ hy sinh thường được dùng khi nói về việc ai đó mất khi thực hiện một nhiệm vụ đặc biệt nào đó, như cứu người đang gặp nguy hiểm. Ví dụ, anh ấy đã hy sinh trong quá trình giải cứu những người gặp nạn. Còn cụm từ thiệt mạng thường được dùng để nói về việc ai đó đã qua đời do một thảm họa thiên nhiên hay một tai nạn nào đó. Ví dụ như, một số người đã thiệt mạng sau trận động đất đêm qua. Bây giờ, hãy cùng thay đổi không khí một chút nhé. Đây sẽ là về một vấn đề khá tế nhị, đó là đây cũng không phải chuyện gì khó nói, nhưng mình nghĩ chúng ta cũng cần nói cho thật khéo, đúng không các bạn? Nói về chuyện này thì trong tiếng Anh có một số cách nói như use the restroom, pay a visit to the smallest room in the house, ponders my nose, see a man about a dog, be in the bar. Vậy trong tiếng Việt thì như thế nào nhỉ? Nếu các bạn đang ở trong một cuộc họp hay một sự kiện thì mình nghĩ các bạn chỉ cần xin phép ra ngoài rồi lặng lẽ rời đi và không cần thiết phải giải thích rõ lý do đâu. Khi đó các bạn có thể nói đơn giản như tôi xin phép ra ngoài một chút nhé. Các bạn hãy nhớ sử dụng đại từ nhân xưng cho phù hợp nhé. Còn bình thường thì sẽ có nhiều cách khác. Đơn giản nhất thì sẽ là đi nặng, đi nhẹ, đi vệ sinh, giải quyết việc riêng hay giải quyết vấn đề cá nhân. Ví dụ như, tôi cần đi giải quyết vấn đề cá nhân ngay. Ngoài ra, bạn cũng có thể cùng với những người bạn và người thân của mình có những cách nói riêng về chuyện này mà chỉ có các bạn mới có thể hiểu được. Giống như Violet và mình, chúng mình cũng có những cách nói riêng về chuyện này mà chỉ có bọn mình mới biết thôi. Nhắc đến chuyện này thì còn có một hành động này. Trong tiếng Việt, mọi người thường sẽ nói là thả bom.
và xì hơi thay vì sử dụng từ này. Và nếu có một ai đó vừa mới thả bom thì rất có thể sẽ bị trêu và hỏi vui là ai vừa thả bom đấy nhỉ? Và đó là tất cả cho video ngày hôm nay. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, đừng quên ấn like, share và subscribe cho kênh của chúng mình nhé. Nếu các bạn có bất kỳ câu hỏi, ý kiến hay góp ý nào, hãy đừng ngần ngại để lại nhận xét phía dưới và chúng mình sẽ đọc và trả lời sớm nhất. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau nhé. Bye!